Nhìn chú là chú ếch con có hay là hai mắt tròn bánh rồi. Ngước đầu lên. Đúng rồi. Giỏi. Giỏi. Vỗ tay. Vỗ tay vào đâu. Hoan hô, hoan hô. Hoan hô, hoan hô. Rồi, bắt xong chưa? Ngoan vì em luôn vâng lời ông bà. Con được hết là em bé muốn ngồi xuống vì con luôn chăm ngoan nhất nhà đây. Con ăn ngon ngon thật là ngon, em ngủ ngon ai cũng phát thèm. Em học hành thì chăm chỉ lắm, em đúng là bé khỏe bé ngoan. Lỗ tai của em đau đau, đúng rồi thôi. Đầu tóc của em đau, đúng rồi. Lưng của em đau, đúng rồi. Đùi của bàn chân của em đau, bàn chân của em, đúng rồi đúng rồi đúng rồi. Được. Vai gái của em đau, vai gái, đúng rồi. Lỗ nách của em đau, nách, bàn tay của em đâu, bàn tay, đúng rồi. Chán của em đâu, chán, chán đâu, à đó hả? Hai ba là cô và cô ấy con có hai là hai mắt tròn vậy thôi. Vô.